Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một chủ đề tối quan trọng trong phân tích kỹ thuật và cũng là bí kíp mà hầu hết trader chuyên nghiệp đều dùng. Đó là phân kỳ, cách bắt đỉnh, đáy mà nhiều người không ngờ tới. Nếu bạn dùng RSI hoặc là MACD mà vẫn cảm thấy vào lệnh không hiệu quả, rất có thể bạn chưa hiểu đúng cách sử dụng phân kỳ. Trong video này, tôi sẽ giúp bạn hiểu rõ phân kỳ là gì, cách đọc phân kỳ, RSI và MACD, cách ứng dụng đơn giản để bắt đảo chiều và quan trọng nhất, cách tránh bẫy phân kỳ. Đảm bảo sau video này bạn có thể tự nhìn chart và nhận ra phân kỳ ngay lập tức. Cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu phân kỳ là gì. Phân kỳ, tên tiếng Anh là divergence, nó xảy ra khi chuyển động của giá và chuyển động của chỉ báo động lượng không còn đi cùng nhau. Hiểu đơn giản, giá nói một đằng, chỉ báo nói một nẻo. Lấy ví dụ, giá tạo đỉnh cao hơn, nhưng mà RSI thì nó lại tạo đỉnh thấp hơn. Lúc này chúng ta sẽ có một cái đường vẽ các cái đỉnh của giá cũng như là các cái đỉnh của RSI, và các cái đường này nó hướng ra xa khỏi nhau, thì đây là một cái trường hợp phân kỳ. Đây nó sẽ là một cái tín hiệu cho chúng ta thấy là thị trường sắp đảo chiều. Đấy, tình huống này thì nó đảo chiều luôn, nhưng mà cũng có thể những cái tình huống khác giá còn đi lên một chút nữa rồi nó mới đảo chiều. Ở một tình huống khác thì giá nó tạo đáy thấp hơn, nhưng mà MACD hay là RSI nó lại tạo ra cái đỉnh cao hơn. Ở lúc này thì thị trường nó cho chúng ta thấy là lực bán đang yếu, có thể đảo chiều tăng. Phân kỳ chính là một cái tín hiệu bật đèn vàng giúp bạn nhìn thấy thị trường sắp đổi hướng trước khi nó thực sự đảo chiều. Nhiều trader nghĩ rằng phân kỳ chỉ là tín hiệu phụ, nhưng thực tế nó là một cái chỉ báo sớm cực kỳ mạnh. Phân kỳ quan trọng bởi vì nó dự báo đảo chiều trước khi giá thực sự đảo chiều, giúp bạn tránh FOMO theo trend khi lực trend đã suy yếu, và nó hỗ trợ xác nhận các cái vùng hỗ trợ kháng cự, trendline, Fibonacci. Không ít trader pro dùng phân kỳ để tìm tín hiệu vào lệnh cực đẹp, lệnh có tỷ lệ risk reward cao và rủi ro thấp. Phân kỳ thường là loại phổ biến nhất và báo hiệu đảo chiều xu hướng. Có thể chia nó ra làm hai dạng, đó là phân kỳ thường và phân kỳ ẩn. Thứ nhất là phân kỳ thường. Đây là một cái tín hiệu báo đảo chiều. Phân kỳ thường thì nó lại chia ra làm phân kỳ giảm thường và phân kỳ tăng thường. Với phân kỳ giảm thường ấy thì giá tạo đỉnh cao hơn, trong khi chỉ báo tạo đỉnh thấp hơn. Đây là dấu hiệu cho thấy xu hướng tăng yếu và có thể đảo chiều giảm. Về phân kỳ tăng thường ấy thì giá tạo đỉnh thấp hơn, nhưng mà chỉ báo lại tạo đáy cao hơn. Lúc này thì nó cho chúng ta thấy là xu hướng giảm yếu và có thể đảo chiều tăng. Và đối với phân kỳ ẩn ấy thì đây nó là cái dạng phân kỳ báo tiếp diễn. Nó cũng được chia ra làm phân kỳ tăng kín và phân kỳ giảm kín. Với phân kỳ tăng kín ấy thì giá nó tạo đỉnh cao hơn, trong khi chỉ báo lại tạo đáy thấp hơn. Đây là một cái dấu hiệu cho thấy là trend tăng vẫn đang tiếp diễn. Đối với phân kỳ giảm kín thì giá nó tạo đỉnh thấp hơn, trong khi chỉ báo lại tạo đỉnh cao hơn. Và đây nó là một cái chỉ báo để cho thấy cái xu hướng giảm vẫn có thể tiếp tục. Vậy cụ thể cái cách thức để chúng ta có thể đánh giá phân kỳ với cái chỉ báo RSI hay là MACD nó như thế nào? Trước tiên tôi sẽ giới thiệu về cái chỉ báo RSI. Để cài đặt cái chỉ báo này thì các bạn vào giúp tôi cái phần Navigator. Các bạn bấm tổ hợp phím Ctrl N hoặc là bấm vào cái biểu tượng này. Cũng có thể chọn đến View, sau đó chọn đến Navigator thì nó sẽ hiện cái phần này ra. RSI nó là cái từ viết tắt của Relative Strength Index. Đấy, các bạn kéo và thả giúp tôi cái chỉ báo này ra màn hình nhé. Thông thường ấy thì với cái chỉ báo RSI chúng ta sẽ dùng cái period ở đây là 14. Đấy, mặc định nó là như thế. Chúng ta sẽ dùng luôn cái con số này. Đấy, chu kỳ nó bằng 14. Ở đây thì tôi sẽ cho cái màu nó sáng lên một chút để các bạn tiện theo dõi. Sau khi cài đặt những cái thông tin của nó xong, chúng ta bấm chọn vào OK này. Đây ạ, cửa sổ nó hiện ở phần phía dưới đây. Đấy, các bạn có thể kéo thả cái này. Mặc định ấy thì nó sẽ để cái level ở đây là 30 và 70. Tuy nhiên khá là nhiều bạn thì các bạn lại thích dùng cái con số là 20, 80. Đấy, và để cài đặt nó lại ấy, thì các bạn có thể kích đúp vào cái chỉ báo indicator này. Các bạn chọn đến cái phần level. Đấy, và cái mục này các bạn sửa lại ở đây là 20 hoặc là 80. Đấy, trong tình huống này chủ đạo là chúng ta sẽ đánh giá về phân kỳ, cho nên là tôi sẽ vẫn để cái thông số là 30, 70. Không cần thiết phải đổi, chúng ta vẫn có thể nhìn ra được phân kỳ nó như thế nào. Khi xét phân kỳ với RSI ấy, thì chúng ta nhìn thấy rất là nhiều những cái tình huống có trong cái biểu đồ này. Đấy, các cái sản phẩm khác thì cũng tương tự như thế thôi. Nói chung là cái hiện tượng phân kỳ này nó xảy ra khá là thường xuyên, và chúng ta sẽ có thể có được những cái kết quả giao dịch rất là tốt khi mà chúng ta tận dụng được cái điều này. Đây, tôi lấy ví dụ cái tình huống này đi. Chúng ta sẽ để ý đến những cái đáy mà giá của sản phẩm nó đã tạo ra, và những cái đáy
của cái chỉ báo RSI. Đây tôi lấy ví dụ cái đoạn này đi. Các bạn có thể bấm cái con chuột giữa lên màn hình. Thì các bạn sẽ thấy được những cái vị trí gióng này. Cái vị trí này thì các bạn thấy giá nó đã tạo một cái đáy này. Ở phía dưới thì cái chỉ báo RSI nó cũng đã tạo đáy. Và ở cái chỗ này thì chúng ta thấy là nó xuống dưới cái mức 30, tức là một cái vùng quá bán rồi đấy. Và tiếp theo đó thì giá nó tạo một cái đáy thấp hơn này, trong khi cái chỉ báo thì nó tạo cái đáy cao hơn cái vị trí này. Và nếu như các bạn vẽ các cái đường nối các cái đáy lại với nhau này. Rồi đây tôi sẽ vẽ cái đường nối cái đáy lại với nhau này. Đó. Thì các bạn sẽ thấy hai cái đường này nó gặp nhau. Đấy. Nó sẽ có hai tình huống nhé. Trường hợp mà hai cái đường này nó gặp nhau thì chúng ta có một cái dạng phân kỳ. Thế còn ở cái vị trí trên đỉnh này chúng ta sẽ có những cái đường nó cách xa nhau, thì lúc đó là một cái dạng phân kỳ khác, và đó là một cái tín hiệu giảm. Thế còn hai cái đường nó hướng vào nhau như thế này thì chúng ta có cái tín hiệu tăng. Tuy nhiên thì chúng ta thấy này, ở cái vị trí này nhé, khi mà chúng ta nối đáy này và đáy này, đáy này chúng ta có hai cái đường nó giao nhau rồi. Nhưng các bạn thấy sau đó này, giá nó vẫn còn đi xuống nữa. Đấy, và khi mà nó đi xuống nữa như thế thì chúng ta lại có những cái đáy ở phía sau. Đấy, và nếu như các bạn nối tiếp những cái đáy này lại ấy, thì chúng ta cũng sẽ lại có những cái đường nó giao cắt nhau, và đây cũng lại là tiếp tục phân kỳ. Đó. Thế thì ở đây chúng ta nhìn ra được luôn, đó là cái phân kỳ này nó là một cái chỉ báo để cho chúng ta thấy là khả năng cao thị trường nó sắp đảo chiều, chứ không hẳn là nó sẽ đảo chiều luôn. Đấy, rất là lưu ý như vậy. Đối với việc sử dụng RSI tìm kiếm những cái vị trí phân kỳ thì chúng ta cứ xét các cái đáy của sản phẩm và đáy của chỉ báo, cũng như là các cái đỉnh của sản phẩm và đỉnh của chỉ báo, thì chúng ta sẽ đánh giá được phân kỳ. Tôi sẽ tìm thêm một cái vị trí phân kỳ để đánh dấu cái vị trí mà giá nó có khả năng đảo chiều giảm nhé. Đây ạ, chỗ này nhá. Chúng ta có một đường nối đỉnh của giá này. Rồi, một đường nối đỉnh của giá RSI này. Đó, và hai cái đường này nó hướng ra xa nhau. Đấy. Thế thì như thế này, nó là một cái tín hiệu phân kỳ cho thấy khả năng cao thị trường nó sẽ giảm giá. Và đây các bạn thấy thì nó đã có giảm giá ở đây rồi. Áp dụng cái phân kỳ này vào trong thực chiến ấy, thì ngoài việc chúng ta dự đoán khả năng thị trường nó giảm giá như thế này rồi, thì chúng ta sẽ kết hợp thêm một số những cái yếu tố nữa. Đấy, ví dụ chúng ta có thể kết hợp thêm trendline, một vài những cái chỉ báo khác để đánh giá là thị trường nó có khả năng đảo chiều giảm hay là không. Chẳng hạn trong tình huống này thì tôi có thêm một cái đường trendline này. Đó. Kết hợp phân kỳ như thế này và giá nó phá cái đường trendline. Đấy, thì tôi sẽ có thể tiến hành một cái lệnh giao dịch tại cái vị trí này. Và ở cái vị trí này tôi có thể thực hiện một cái lệnh bán này. Và nếu như tôi thực hiện lệnh bán ở đây thì tôi sẽ đặt stop loss ở phía trên này. Đó. Và các bạn thấy giá nó đi xuống này. Đấy, giá nó đi xuống này. Và nếu như mà tôi giữ lệnh thì tôi đã có được một cái khoản lãi với cái phần giá nó đi xuống rất là đẹp như thế này. Đối với cái vị trí này, nó là một cái phân kỳ báo hiệu là khả năng cao thị trường nó có cái xu hướng tăng. Thế thì cái cách để chúng ta tiếp cận và giao dịch với nó như thế nào? Chúng ta cũng sẽ vẽ thêm các cái đường trendline này. Đó. Và khi giá của sản phẩm nó phá cái trendline này nó đi lên, thì chúng ta có thể tiến hành thực hiện những cái lệnh giao dịch ở vị trí này. Trong tình huống này nếu như mà chúng ta đợi giá nó test lại chúng ta mới giao dịch thì nó bị lỡ mất rồi. Thế còn nếu như mà khi giá nó phá trendline chúng ta giao dịch luôn thì chúng ta đã có thể có được một cái lệnh tốt tại vị trí này. Nói chung là để có thể thực hiện được một cái lệnh giao dịch ấy, thì chúng ta sẽ cần phải phân tích thêm một số những cái yếu tố nữa ngoài cái yếu tố phân kỳ này. Với việc sử dụng MACD thì như thế nào ạ? Đây, bây giờ tôi sẽ xóa cái chỉ báo này đi, tôi sẽ cài cái MACD vào. Để tìm đến MACD thì tôi cũng sẽ vào Navigator này. Chỉ báo MACD nó là cái chỉ báo này, các bạn cũng kéo thả ra ngoài màn hình. Với MACD chúng ta cũng sẽ dùng các cái thông số mặc định của nó. Fast MACD chúng ta vẫn để là 12, Slow MACD vẫn để là 26 và Signal MACD chúng ta vẫn để là 9. Các bạn có thể chỉnh sửa về cái màu của cái dữ liệu ở đây. Trường hợp này thì tôi sẽ không chỉnh sửa thêm thông tin gì về cái màu cả. Tôi bấm chọn vào OK này. Đây, và chúng ta có một cái hiển thị của cái chỉ báo MACD như thế này. Ở chỉ báo MACD thì với nền tảng MetaTrader 4 và MetaTrader 5 của sàn Index thì nó hiển thị dạng như thế này. Nếu như các bạn cài đặt nó ở trên TradingView thì cái dạng hiển thị nó khác một chút. Cái phần gạch gạch ở đây với TradingView ấy thì nó sẽ là cái hiệu số của cái đường signal và cái đường main của MACD. Nó không phải là cái phần nối giữa cái đường không này, với cái
main của cái đường MACD như thế này. Tuy nhiên ở đây thì chúng ta vẫn có thể sử dụng nó một cách rất là dễ dàng. Chúng ta để ý đến cái phần giao giữa cái đường màu đỏ. Tôi sẽ chuyển cái đường màu đỏ này sang màu vàng để các bạn dễ quan sát hơn nhé. Đây, chúng ta sẽ để ý đến cái phần giao giữa cái đường màu vàng và cái phần gạch gạch này. Cái phần biên của cái phần gạch gạch này nó chính là đường main của MACD đấy. Thế thì khi mà cái phần biên này nó giao cắt lên với cái đường màu vàng ấy thì chúng ta có cái phần đi lên của thị trường. Thế còn khi mà cái phần biên của cái đường gạch gạch đấy nó giao cắt xuống với cái đường màu vàng thì chúng ta có cái khoảng thị trường đi xuống. Đấy thì tương ứng nó là như vậy. Và giao cắt giữa cái phần biên này và cái đường màu vàng nó sẽ cho chúng ta những cái điểm để đánh giá hội tụ và phân kỳ. Và cũng tương tự như là với RSI thôi, chúng ta sẽ quan tâm đến những cái điểm giao cắt đó và đánh giá xem nó có là hội tụ hay là phân kỳ hay là không. Đấy, chẳng hạn như tình huống này nhé. Đây thì chúng ta cũng có một cái phần giá nó tạo ra những cái đáy thấp hơn cái phần trước đó này. Trong khi với MACD thì nếu như mà các bạn vẽ những cái vị trí giao cắt này, đấy, thì các bạn cũng sẽ thấy được là cái phần giao cắt này nó tạo ra một cái đường có xu hướng đi lên. Đấy, và tình huống này thì chúng ta cũng có thể đánh giá được cái phân kỳ của thị trường. Đó, và khi đánh giá được phân kỳ như thế này thì kết hợp thêm với một vài những cái thông số khác nữa, chúng ta sẽ đánh giá là chúng ta nên vào lệnh hay là không. Và khi mà nó đã xuất hiện phân kỳ rồi thì chúng ta nên quan sát nhiều hơn đến thị trường để có những cái đánh giá và bám sát nhất, tìm ra được cái thời điểm tốt nhất để tiến hành cái lệnh giao dịch. Đây, cái phần này trước đó thì chúng ta cũng có cái chỉ báo RSI và chỉ báo RSI nó cũng chỉ ra ở cái vị trí này có cái hiện tượng phân kỳ. Và đối với MACD đấy, thì các bạn cũng thấy được là nó cũng có cái hiện tượng phân kỳ như thế này. Đấy ạ, một cái đi lên này, một cái đi xuống này. Đấy, nó giống như là một cái loa ấy. Đó. Và ở đây chúng ta cũng sẽ nhận định được là khả năng cao thị trường nó sẽ đảo chiều. Tìm ra được cái tín hiệu phân kỳ nó không phải là khó. Dấu hiệu của nó thì rất dễ để nhận ra. Tuy nhiên, để dùng nó một cách hiệu quả và không bị dính những cái bẫy thì các bạn cần phải lưu ý một số những cái điều như sau. Các bạn nên tránh những cái sai lầm mà các trader khác thường mắc phải. Sai lầm thứ nhất đó là vào lệnh ngay khi thấy phân kỳ. Lưu ý, phân kỳ nó là một cái tín hiệu sớm, không phải là tín hiệu vào lệnh và cần có những cái nến xác nhận hoặc là vùng giá quan trọng, hoặc là các bạn có thể kết hợp thêm những cái indicator, một số những cái phân tích khác để đánh giá xem là có nên vào lệnh hay là không. Sai lầm thứ hai đó là dùng phân kỳ để chống lại xu hướng mạnh. Ở những cái trend quá mạnh ấy thì phân kỳ nó có thể xuất hiện liên tục nhưng mà giá không đảo chiều. Cho nên nếu như mà cứ nhìn thấy phân kỳ chúng ta vào lệnh luôn thì nó sẽ là một cái điều không tốt chút nào. Chúng ta nên kết hợp thêm những cái phân tích khác như cái phần trước mà tôi đã trình bày. Sai lầm thứ ba đó là các bạn chỉ dùng một chỉ báo duy nhất. Có thể kết hợp phân kỳ với mẫu hình nến, hỗ trợ, kháng cự hoặc là những cái dấu hiệu price action. Với price action ấy thì tất nhiên các bạn cũng hoàn toàn có thể tham khảo nó ở những cái khung thời gian nhỏ. Nhưng mà thông thường nó sẽ có hiệu quả hơn ở những cái khung thời gian lớn. Và quá trình phân tích ở đây thì các bạn cũng nên đánh giá kết hợp đa khung thời gian. Có thể là các bạn nhìn thấy những cái tín hiệu phân kỳ ở khung thời gian H4, khung H1. Khi này để có thể đưa ra những cái quyết định vào lệnh thì chúng ta tham khảo thêm ở khung thời gian D1, VK1, đánh giá xem là xu hướng lớn của thị trường nó như thế nào. Cái vùng giá mà các bạn đang muốn giao dịch nó là cái vùng giá ra làm sao. Đấy, nó có cái tương quan như thế nào với những cái vùng giá khác. Đấy, từ những cái phân tích đó kết hợp thêm một vài những yếu tố khác, chẳng hạn như là trendline, các cái đường EMA để có thể đưa ra được một cái quyết định tốt nhất xem rằng chúng ta có nên vào lệnh hay là không. Vâng, và như vậy trên đây là một số những cái thông tin liên quan đến phân kỳ mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Hy vọng rằng qua video các bạn đã thực sự hiểu phân kỳ là gì và những cái lưu ý quan trọng khi mà chúng ta giao dịch với cái tín hiệu này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.